về là quà tặng tới đây nè, chứ không biết ai thì tặng quà này rồi đấy mọi người. Quá nhiều người tặng, không có nhiều quá được. Rosie cái lột ra như nào mà trời ơi đất. Tôi cho em túi cái này. Tặng quà cho chân châu này đố ba biết từ ai. Em cứ đó nghĩ là một bà TikToker nhưng mà không biết là còn bình không. Nó xinh vãi, quá trời kẹo luôn. What's Tết nè. Đúng là xin Tết nhỉ? Đúng rồi đó. Hai chiếc luôn. Ủa, không phải hai chiếc mà là rất nhiều chiếc. Trời ơi. Cô tí là ai? Nè. Nè. Này nhá. Cái giống bà quả của bà Khánh Huyền lắm nha. Cái này đúng thật, đúng chút tôi thấy bà vừa bóc sticker xong. Trời ơi, thấy gì chưa? Tôi đã đúng rồi mọi người. Cạc bơi, trời ơi, mọi người biết là bà Khánh phải bà Khánh có cạc bơi lắm. Thế thì bà tặng tôi cạc bơi này. Quá trời cạc S luôn này. Trời ơi, nhiều vậy. Hai bà tôi là Khánh Huyền đấy, tôi định tặng quà bà lâu lắm rồi mà tôi bận về chờ này về nên tôi mới tặng được đây. Sẵn tiện cho tôi xin về hết vlog nha. Chào ơi, chú của anh trời ơi đáng yêu vãi. Rồi đó. Không nhớ là đừng đợi một sticker. Tôi cũng định mua bé này em mọi người. Nhưng mà tôi nghĩ lại tôi không mua được. Chuyện tiền. Sao quá. Nhân đây thì tôi cũng muốn mọi người có thể vào follow bà và ủng hộ bà Khánh Huyền nha. Kiểu để bà ấy có thêm động lực ra video ấy. Tôi rất là thích xem bà ấy, thế nên là mọi người cũng có thể vào xem thử cái bài bóc quà của tôi nha, để ủng hộ bà ấy nha. Bye bye. Chúng ta sau đây chẳng có chúng ta bây giờ. Một người âm thầm đứng dưới mưa nhiều, một điều hạnh phúc vẫn cứ chờ. Vì sao tới nơi đó mà anh thời gian ấy đâu? Giờ này chỉ là nhớ cứ bao nhiêu đêm. Giờ này chỉ mình ta với những tháng năm. Em biết không, năm hồi đó anh làm cho cô đơn. Nhưng ngày lúc em cùng với cô đơn, tụi mình gặp nhau chẳng ai còn cô đơn. Em biết không,
đôi lời nói ở trong trái tim anh đã ghi giữ cần mấy xuân. Anh yêu tất cả chân thành. Khi từ lúc em sẽ nói lời chào, đến nay anh đã thấy yêu em đến điên đầu. Người có hay và em hỡi nay mình đã. 난 호랑이지만 안 큐라래. 조금 안 먹고 손끝 작게. 나는 속이 약하기에 살아. 저편에 살아. 물은 언덕에. 저 아기 코끼리 표정 왜 그래? 우리랑 가자. 같은 편이야. 생각할 시간 주면 안 돼요. 웃기고 그럼 같이 가보자. 함께 가면서 노래해. 머리 뜨른드래. 거기에 슬퍼 뒤에 호랑이와 토끼 있어서 가면서 노래해. 머리 뜨른드래. 거기 끼한 슬퍼 뒤에 호랑이와 토끼 있어서. Unbox Phoebe tặng cát của Sailor Chung. 다数到3，永远爱你一个。4不会犯错，5不会啰嗦，每天为你大口哭可也不错。轻轻贴近你的耳朵，撒了嘿呦，情话永远不嫌太多，对你说，打开你的爱情手册。就在此刻，为你唱的专属情歌，要记得。哒哒哒，说你想说的，做你想做的，别怕失败，因为你有我。看日落，陪你等雨过，陪你一起唱完我们爱的歌。轻轻贴近你的耳朵，撒了嘿呦，情话永远不嫌太多。Anh đang rất lớn, anh chưa bao giờ quên. Bản đua bài phố chờ anh ghi tên đi lên. Anh nhớ những buổi hôm là số đằng sau luôn có em chửi anh bo ngu như là em yêu em. Anh nhớ cách em cười, nhớ cách anh ôm, nhớ lúc em gật gù nghe nhạc Soobin Sơn và giờ chỉ còn anh và tiếng. Tôi là bánh khúc đây, tôi là bánh khúc đây. Hình bóng em hiện trên con phố ta nắm tay. Gió mang đâu đây hương phản phất hoa bay. Tai nghe anh chạy đôi ba check pina hay. Anh đuổi anh cưỡi trên con quay. Quay không phải xe mà nghĩa là sóng, sóng là từ gió.